Đàm Tùng Vận từng bị đồn xì căng đan với Lưu Hạo Nhiên, sau đó có tin đồn cô đã bí mật kết hôn với Hứa Hàn. Nhưng hiện giờ cô vẫn còn độc thân. Đàm Tùng Vận được mệnh danh là bông hoa nhỏ đáng yêu của làng giải trí, năm nay 32 tuổi và vẫn độc thân. Ai có thể ngờ rằng cô gái này có nụ cười ngọt ngào đến mức khiến trái tim bạn ngứa ngáy, suýt chút nữa đã tìm được tình yêu đích thực của mình. Chàng trai nắm tay cô giờ đã trở thành ngôi sao mới trong làng điện ảnh. Vốn dĩ họ là một cặp đôi hoàn hảo, nhưng do một sự cố bất ngờ, họ từ chỗ quen biết và yêu nhau trở thành người xa lạ. Câu chuyện nào đã khiến Đàm Tùng Vận từ gần như độc thân đến nay vẫn độc thân? Nói về tình huống khó xử trong tình cảm của Đàm Tùng Vận, chúng ta phải quay lại thời điểm tháng 1 năm 2016 thót tim đó. Khi đó trong giới giải trí đột nhiên xảy ra chấn động, gần như danh sách hot search đều đã bị chiếm giữ. Chuyện kinh thiên động địa nào đã xảy ra? Thì ra, đôi mắt sắc bén của các tay săn ảnh đã ghi lại được cảnh Đàm So Nghia và Lưu Hạo Nhiên cùng nhau trở về một khu dân cư nào đó. Hành vi của hai người này thực sự gây sốc, nếu nói là thân mật thì sẽ giống như một bộ phim thần tượng ngoài đời thực. Khi đó, Đàm Tùng Vận dần nổi lên và nổi tiếng với vai diễn trần nê, dễ thương và đáng yêu trong Trấn Huân Truyền Kỳ. Ngược lại, Lưu Hạo Nhiên lại được nhiều người yêu thích nhờ hình tượng thiếu gia trong Chuyện Tình Bắc Kinh, với khuôn mặt baby đẹp trai đã mê hoặc nhiều cô gái. Dù hai người cách nhau 7 tuổi nhưng nếu nhìn họ đứng cạnh nhau thì không thể nhận ra sự chênh lệch tuổi tác chút nào. Điều này khiến mọi người thắc mắc, liệu đây có phải cái gọi là cặp đôi mặt baby? Tuy nhiên, tất cả những điều tốt đẹp đều đến trong một chặng đường dài. Trước khi tình yêu giữa cặp đôi vàng này đơm hoa kết trái thì nó đã bị bóp nghẹt một cách tàn nhẫn bởi bạo lực mạng tràn lan. Bạn có biết lý do không? Vào thời điểm đó, CP của Lưu Hạo Nhiên và Âu Dương Nana đang ngày càng nổi tiếng. Cư dân mạng làm sao có thể chấp nhận việc thần tượng mình yêu thích bị cướp đi. Kết quả là Đàm Tùng Vận trở thành mục tiêu chỉ trích của dư luận và bị chỉ trích không thương tiếc. Thực lòng mà nói, nhìn thấy tình cảnh này tôi cảm thấy rất khó chịu. Rõ ràng là quan hệ giữa hai người trẻ tuổi, tại sao lại đối xử như vậy? Trong thời gian đó, Đàm Tùng Vận dường như đã bốc hơi khỏi thế giới, không để lại một lời giải thích. Than ôi, chắc cô ấy đã bị tổn thương sâu sắc. Ai có thể ngờ rằng số phận của cặp đôi ly thân này lại trắc trở đến vậy. Thời gian trôi nhanh, chỉ trong chớp mắt, vào tháng 4 năm 2016, bộ phim truyền hình The Best of US cuối cùng cũng đã được khởi chiếu. Bạn có đoán được anh hùng và nữ anh hùng là ai không? Không sai, chính là Đàm So Nghia và Lưu Hạo Nhiên. Cả hai diễn giải một câu chuyện tình yêu ngây thơ và cảm động trong khuôn viên trường trong vở kịch, ngọt ngào đến mức không thể cưỡng lại được. Khán giả chợt bừng tỉnh, thì ra hai người này đã xem trước, từ trước. Thật là một hoạt động tuyệt vời. Tuy nhiên, hiện thực thường kịch tính hơn kịch. Sự ngọt ngào và ấm áp trong vở kịch hóa ra hoàn toàn xa lạ trong thực tế, thậm chí họ còn không muốn có cơ hội quảng bá trên sân khấu. Sự tương phản này khiến người ta có cảm giác chua chát như ăn chanh. Sự nghiệp diễn xuất của Đàm Tùng Vận thực sự đầy thăng trầm, giống như đi tàu lượn siêu tốc. Bắt đầu từ một vai phụ nhỏ trong Trấn Huân Truyền Thuyết đến nữ chính trong The Best of US, sau đó đóng vai chính trong Under the Blockade và In the Name of Family, cô dần củng cố địa vị của mình. Tuy nhiên, hành trình tình cảm đầy dẫy những khúc mắc, có lẽ đây chính là số phận của cái gọi là người đóng phim truyền hình lại không được yêu thích. Tuy nhiên, thành thật mà nói, kỹ năng diễn xuất của Đàm Tùng Vận quả thực đang tiến bộ. Mỗi lần tôi xem bộ phim mới của cô ấy, tôi đều thấy bất ngờ. Đáng tiếc, tại sao một cô gái xuất sắc như vậy lại vẫn độc thân? Có phải vì chuyện xảy ra hồi đó đã để lại bóng tối cho cô? Nhắc đến chuyện tình cảm của Đàm Tùng Vận, có thể nói cô là khách mời thường xuyên trong những chủ đề đàm tiếu nóng hổi. Vụ bê bối với Lưu Hạo Nhiên vừa mới lắng xuống, không lâu sau lại có tin tức mới truyền ra.
Ngành giải trí không bao giờ thiếu chủ đề, Đàm Tùng Vận đặc biệt bắt mắt. Một số cư dân mạng tiết lộ rằng Đàm Tùng Vận đã bí mật kết hôn. Ngay khi tin tức được lan truyền, nhiều người đã bị sốc. Cái gì? Bông hoa nhỏ ngọt ngào của chúng ta đã bị theo đuổi rồi sao? Tin tức này thực sự là bất ngờ. Điều thú vị hơn nữa là người chồng bí ẩn này được cho là phi thường. Tin tức đề cập rằng tên anh ta là Hua Han, một giám đốc công ty sinh vào những năm 1980, một ông trùm truyền thông và một nhà đầu tư thiên thần. Ôi chúa ơi, đây là một ví dụ hoàn hảo về một tổng thống độc đoán. Có vẻ như anh ấy được tạo ra từ khuôn mẫu của một anh hùng phim thần tượng. Tuy nhiên, Hứa Hàn này không phải là nam chính ngây thơ, được cho là cao thủ trong lĩnh vực tình duyên. Lee Chin, Trinh Tiên và Du Dinh Nghi đều từng có si căng đan với anh ấy. Đội hình này giống như một cuộc thi sắc đẹp. Thành thật mà nói, khi nhìn thấy điều này, tôi bắt đầu nghi ngờ cuộc sống của mình. Đây có phải là một bộ phim không? Kịch bản này quá đáng. Vì vậy, sự thật là gì? Trước những tin đồn này, Đàm Tùng Vận luôn chọn cách im lặng. Thậm chí không thèm đăng một tuyên bố làm rõ, quả là một bước đi thông minh. Tuy nhiên, nếu suy nghĩ kỹ, bản thân sự im lặng này cũng có thể được coi là một thái độ. Có lẽ trong mắt cô, lời đồn thổi vô căn cứ như vậy hoàn toàn không đáng để cô đáp lại. Suy cho cùng, vàng thật không sợ lửa, thời gian cuối cùng sẽ tiết lộ tất cả sự thật. Tuy nhiên, cư dân mạng chú ý lại có đôi mắt thực sự sắc bén. Có người phát hiện ra rằng khi Đàm Tùng Vận tham gia một chương trình tạp kỹ, cô ấy cũng đã nhờ thầy He Ji-hong giúp đỡ với mong muốn tìm được bạn đời. Có dấu hiệu nào của việc kết hôn ở đây không? Có vẻ như những tin đồn này thực sự vô căn cứ. Thành thật mà nói, khi nhìn thấy điều này, tôi thực sự không khỏi muốn khen ngợi Đàm Tùng Vận. Thật đáng khâm phục khi cô nàng vẫn có thể bình tĩnh như vậy trước bao tin đồn khó hiểu. Đàm Tùng Vận, bạn có muốn trở thành vẻ đẹp bí ẩn trong làng giải trí không? Nhưng một lần nữa, thái độ này thực sự khá tốt. Trong thời đại thông tin tràn ngập ngày nay, việc có thể duy trì được cảm giác bí ẩn quả thực là rất hiếm. Hơn nữa, ai quy định con gái phải công khai đời sống tình cảm của mình? Dù bạn đang độc thân hay đang trong một mối quan hệ, điều quan trọng nhất là bản thân bạn phải hạnh phúc. Tại sao bạn phải quan tâm đến việc người khác nghĩ gì? Dù đời sống tình cảm của Đàm Tùng Vận vẫn còn nhiều trắc trở, nhưng vòng tròn bạn bè của cô đã thể hiện sự đoàn kết bền chặt. Cô gái này rất giỏi kết bạn và cô ấy đã tập hợp được một nhóm bạn đồng hành ấm áp và quan tâm xung quanh mình. Nổi tiếng nhất là mối tình tay ba, Songwoo Mountain, mà cô hình thành với Bạch Kinh Đình và Ngụy Đại Huynh. Sự hội tụ của ba người này giống như một luồng gió mới trong làng giải trí, ngọt ngào đến mức khiến bạn đau răng. Đoán xem cái gì? Sự tương tác giữa ba người họ đơn giản là thú vị hơn một bộ phim thần tượng. Bạch Kinh Đình là một nam thần lạnh lùng nổi tiếng trong giới. Nhưng ngay khi cô gặp Đàm Tùng Vận, tảng băng trôi này lập tức biến thành dòng nước ấm áp, lộ rõ bộ mặt thật của một kẻ điên cuồng bảo vệ em gái mình. Một lần, trong một chương trình tạp kỹ, Bạch Kinh Đình nhìn thấy Đàm Tùng Vận đổ mồ hôi đầm đìa vì ăn đồ cay, anh lập tức chạy đi mua nước cho cô mà không chút do dự. Cách cư xử của anh khiến mọi người muốn trao cho anh giải thưởng Hot Man of the Year. Ngụy Đại Huynh, báu vật sống này, thực sự là nguồn hạnh phúc của Đàm Tùng Vận. Bất cứ khi nào Đàm Tùng Vận tỏ ra buồn bã, Ngụy Đại Huynh luôn có thể xuất hiện kịp thời và tạo ra bầu không khí sôi động. Dù là vũ điệu ma quái hay cuộc nói chuyện tình yêu trần thế, chỉ cần có thể khiến Đàm Tùng Vận mỉm cười, anh ấy đều có thể làm được. Một lần, khi Ngụy Đại Huynh thấy Đàm Tùng Vận đang có tâm trạng không tốt, anh ấy đã ngẫu hứng rap một đoạn khiến Đàm Tùng Vận bật cười. Cảnh này đơn giản là hài hước hơn bản phác thảo Happy Twist. Nhắc đến nam ấm, thầy He Ji-hong chắc chắn là một đại diện không thể bỏ qua. Bạn có còn nhớ những ngày mẹ của Đàm Tùng Vận qua đời trong một vụ tai nạn ô tô không? Khi đó Đàm Tùng Vận đang trong tình trạng trũng sâu, toàn thân hốc hác.
thầy He Ji-ong đã ra tay giúp đỡ kịp thời, đó là sự giúp đỡ kịp thời. Anh đặc biệt mời Đàm Tùng Vận tham gia Khát khao sống, hy vọng điều này sẽ giúp cô thoát khỏi bóng tối. Hoạt động này thực sự là một hình mẫu trong giới giáo viên, và sự ấm áp thật hoàn hảo. Đúng như dự đoán, Đàm Tùng Vận đã xứng đáng với sự chăm chỉ của thầy He. Cô ấy không chỉ đích thân đến mà còn mang theo hai báu vật sống là Ngụy Đại Huynh và Hùng Tử Kỳ. Trong chương trình, Ngụy Đại Huynh và Hùng Tử Kỳ thay nhau làm Đàm Tùng Vận bật cười, như thể họ đã ngầm hợp tác vậy. Ngụy Đại Huân giơ tay, trực tiếp đặt chỗ căng tin, để Đàm Tùng Vận tùy ý lựa chọn. Đây căn bản không phải là người nổi tiếng, anh ta chỉ đơn giản là một kẻ điên cuồng yêu em gái mình mà thôi. Tôi không khỏi muốn đăng ký làm em gái của Đàm Tùng Vận. Trong chương trình có một cảnh đặc biệt cảm động, Đàm Tùng Vận đứng ở lối vào căng tin, vẻ mặt có chút xấu hổ và ngại ngùng khi bước vào. Ngụy Đại Huân không chút do dự kéo nàng vào, sau đó nói, vị tỷ tỷ, mời vào chọn đi. Chi phí tôi sẽ chịu. Câu này đơn giản là trêu chọc tốt hơn nam chính trong một bộ phim thần tượng. Tôi gần như rơi nước mắt. Có một người bạn như vậy ở bên cạnh, nụ cười của Đàm Tùng Vận cuối cùng cũng nở rộ trở lại. Nhìn nụ cười lại nở rộ của em, tôi chợt nhận ra đây có lẽ là cảm xúc quý giá nhất. Đôi khi, hơi ấm do sức mạnh tình bạn mang lại còn vượt xa cả tình yêu. Vừa thảo luận về Đàm Tùng Vận và nhóm bạn siêu thân của cô ấy, nhưng bạn đã bao giờ nghĩ tại sao một cô gái nổi bật như vậy mà vẫn độc thân chưa? Trên thực tế, hành trình độc thân của Đàm Tùng Vận đầy dẫy những khúc mắc. Bạn có còn nhớ trải nghiệm bạo lực trực tuyến trước đây của cô ấy không? Điều đó thực sự để lại một cái bóng sâu sắc trong trái tim cô. Hãy thử tưởng tượng, bạn gặp một người khiến trái tim bạn rung động, chỉ vì một lý do vô lý nào đó mà phải xa nhau. Tuy nhiên, thời gian thực sự là một sự tồn tại kỳ diệu. Nó không chỉ chữa lành vết thương mà còn giúp mọi người khám phá lại chính mình. Ngày nay, Đàm Tùng Vận không còn là cô bé bị hành hạ, bầm dập vì bạo lực trên mạng nữa. Cô đã trở nên tự tin và điềm tĩnh hơn, đơn giản là một chuyên gia cuộc sống trong làng giải trí. Đối với nhiều người, 32 có thể là độ tuổi phải lo lắng về hôn nhân và khả năng sinh sản. Tuy nhiên, Đàm Tùng Vận đã cho thấy cuộc sống độc đáo và tuyệt vời của mình. Trong công việc, cô tiếp tục thử thách với nhiều vai diễn khác nhau, từ người đẹp trong trang phục cổ trang đến những phụ nữ công sở hiện đại, và kỹ năng diễn xuất của cô ngày càng xuất sắc. Cô có một nhóm bạn chân thành luôn đồng hành cùng cô trong cuộc sống và cô sống một cuộc sống rất thoải mái. Đôi khi nhìn qua Instagram của cô ấy giống như đang thưởng thức một bữa tiệc về phong cách sống. Đôi khi tôi khoe những món ăn ngon, đôi khi tôi chia sẻ kinh nghiệm du lịch của mình và thỉnh thoảng tôi chụp ảnh tự sướng. Nó đẹp đến mức tuyệt vời. Có vẻ như bạn không lo lắng về việc độc thân, rõ ràng là bạn đang tận hưởng cuộc sống một cách trọn vẹn nhất. Trên thực tế, Đàm Tùng Vận đã truyền đạt cho chúng ta sự thật theo cách độc đáo của cô ấy. Thực sự không có câu trả lời tiêu chuẩn cố định nào cho cuộc sống. Có vấn đề gì nếu bạn độc thân? Độc thân cũng có thể có một cuộc sống tuyệt vời. Ai nói 32 là quá muộn? Độ tuổi này đang trong giai đoạn thăng tiến trong sự nghiệp và cũng là giai đoạn có nhiều trải nghiệm phong phú nhất trong cuộc sống. Có lẽ ở góc đường tiếp theo, tình yêu đích thực của cô đang chờ đợi cô. Nhưng thành thật mà nói, nhìn thấy Đàm Tùng Vận giỏi đến mức nào, tôi không khỏi tò mò. Bạn nghĩ chàng trai nào đủ tiêu chuẩn sánh ngang với bông hoa nhỏ ngọt ngào của chúng ta? Anh ấy nên đẹp trai và xa cách như Bạch Kinh Đình, hay hài hước và hài hước như Ngụy Đại Huynh? Hay đơn giản là tìm một người ngoài cuộc để thêm chút màu sắc độc đáo cho cuộc sống của cô ấy? Dù thế nào đi nữa, tôi chỉ mong Đàm Tùng Vận luôn có thể giữ được nụ cười rạng rỡ đó. Bởi vì đây thực sự là vẻ ngoài quyến rũ nhất. Dù bạn còn độc thân hay đang trong một mối quan hệ, miễn là bạn có thể sống cuộc sống tuyệt vời của riêng mình thì đó là cuộc sống tuyệt vời nhất. Hãy dừng nói chuyện tầm phào ở đây. Dù vậy,
Tôi vẫn tràn đầy kỳ vọng, mong một ngày nào đó sẽ được nghe tin vui rằng Đàm Tùng Vận sẽ công khai mối quan hệ của mình.